giờ mình bây giờ xin chào anh em nhá. Hôm nay thì rất vinh dự được đón tiếp ông Hiền cùng anh em ở Hải Phòng lên giao lưu và mua cặp loa MX515 bên em Hiu. Anh em nghe, đôi này nghe thì cực kỳ là ngọt ngào rồi. Ông cứ hàng đẹp ông mới lấy. Ông bảo chờ cả năm nay mới được cái lô loa 515 tuyển chọn như này. Bên trong vòng tay ông ý thấy chuyển cho ông thôi. Thôi đừng quay đã. Rồi. Và xây quả biệt thự hơn 1.500 mét vuông một sạp, bỏ là chỉ xếp loa của Hiền Mưu để trưng bày thôi. Anh em nhìn ông rất quen. Là trước em Miu đã vào nhà ông và tham quan hệ thống âm thanh của ông rồi, rất nhiều luôn. Nhưng mà những đôi loa của ông thì cái giá trị của nó là hầu như là mãi mãi luôn. Ví dụ như hôm nay bên em Miu bán cho ông đôi MX515 này tuyển chọn như này thì không ở sợ lỗ, thì ông trang về cũng chỉ để trưng bày thôi. Em nghe tiếng quá đẹp rồi. Trăng lên cao sẽ tan, tình bạn vẫn bao. Anh với lắp vào con tích là A48A, hàng thụy sĩ xuyên tiếng đẳng cấp luôn. Bà ơi, lời hành xin chúc cho anh đường mây nhiều mây ít rồi yên lành. Rồi mất nhìn núi ra anh em nhá. Chữ nghiêng dây mộng mực xanh vôi cả chân khu chính bắc cầu về ai. Rất cẩn thận luôn. Cứ phải tuyển chọn mới lấy. Đây là một trong dòng loa hot nhất thị trường Việt Nam này ở phân khúc 40 luôn. Cả chân tình nhờ khu bầu chính bắc cầu về. Quá đẹp luôn. Một lô loa này thì nó không có nhiều nên chỉ gặp mới mua được thôi. Và các bác biết rồi, số lượng của bên em yêu bao giờ cũng nhiều luôn, thoải mái chọn. Ít gặp được lô nào mới này lắm không ạ? Phải thiếu xốp rồi. Anh em nghe tiếng nó đấy. Mai rồi. Gia đình tầm khoảng 25 mét vuông trưng bày nghe đâu này. Hết thuốc. Em nghe tiếng tép neo nó. Loa neo thì bao giờ nghe nó ngay hơn. Chiều nào tiến nhau đi kỳ bóng. Cái dòng loa nghe nhạc của Nhật Bản không có con nào ăn được của nó. Có ai hôn đến đâu đây mà tiếng dần trời. Ở đâu này vừa nghe là vừa hát được. Trưng bày thì hết thuốc rồi. Thương hiệu GB đẳng cấp. Muốn không gian đừng tàn, nếu đôi chân thời gian ngừng trôi cho giây phút chia ly này kéo dài. Trước khi chúc cho gì cho ông luôn. Ước sao cho tàu đừng đi. Các bạn đồng 400 ơi. Xe lăn trong đêm khuất xa rồi biết đâu tìm. Mưa thu bay bay sắc xe lòng ướt.